Có những việc tốt mình làm hôm nay, đôi khi mình nghĩ rằng chẳng có gì to tát. Nhưng các con biết không, một việc tốt dù rất nhỏ cũng có thể được người khác nhớ mãi. Và đôi khi, chính người mà mình từng giúp lại là người giúp mình vào lúc mình cần nhất. Tối nay, chúng ta cùng nghe một câu chuyện rất dễ thương về một chú sư tử to lớn và một chú chuột nhỏ bé. Câu chuyện này sẽ giúp chúng ta hiểu thêm về lòng biết ơn và về những điều tốt đẹp mà chúng ta có thể dành cho nhau. Ngày xưa, trong một khu rừng rộng lớn, có một chú sư tử rất khỏe. Ngày nào chú cũng đi khắp khu rừng để tìm thức ăn. Khi mệt, chú thường nằm dưới một gốc cây lớn và nghỉ ngơi. Một buổi trưa nọ, sư tử vừa ăn xong nên nằm xuống dưới bóng cây. Gió thổi nhẹ nhẹ. Khu rừng lúc ấy rất yên tĩnh. Chẳng mấy chốc, sư tử ngủ say. Gần đó có một chú chuột nhỏ đang chạy đi tìm thức ăn. Chú chạy qua đám cỏ, rồi chạy vòng quanh những gốc cây. Mãi chạy quá, chú chuột không để ý phía trước. Và rồi chú vô tình chạy ngang qua người sư tử. Sư tử giật mình tỉnh dậy. Nó đưa bàn chân to tóm lấy chú chuột. Chú chuột sợ quá, vội vàng nói: "Xin bác sư tử tha cho cháu. Cháu không cố ý làm bác tỉnh giấc. Nếu bác thả cháu đi, sau này cháu nhất định sẽ tìm cách giúp bác." Sư tử nghe vậy thì bật cười. Nó nhìn chú chuột bé xíu rồi nói: "Cháu nhỏ thế này thì giúp được ta chuyện gì?" Nhưng thấy chú chuột thật sự biết lỗi, sư tử cũng không làm khó nữa. Nó mở bàn chân và thả chú chuột đi. Chú chuột mừng lắm. Nó cúi đầu cảm ơn sư tử rồi chạy thật nhanh về phía bụi cỏ. Sư tử cũng chẳng nghĩ nhiều về chuyện đó. Nó đâu ngờ rằng một ngày không xa, chính chú chuột nhỏ ấy lại giúp mình. Vài ngày sau, sư tử đang đi trong rừng thì không may mắc vào một chiếc lưới của người thợ săn. Sư tử cố gắng vùng ra. Nhưng chiếc lưới quá chắc. Nó càng cố thì càng khó thoát. Sư tử bắt đầu lo lắng và kêu lớn. Đúng lúc đó, chú chuột nhỏ đang ở gần đấy nghe thấy tiếng sư tử. Chú chạy tới xem có chuyện gì. Nhìn thấy sư tử đang mắc trong lưới, chú chuột nhận ra ngay người đã từng tha cho mình. Chú không quên chuyện đó. Chú liền chạy đến và nói: "Bác sư tử đừng lo. Cháu sẽ giúp bác." Chú chuột bắt đầu dùng những chiếc răng nhỏ của mình để cắn sợi dây. Cắn một chút. Rồi lại cắn thêm một chút. Chú kiên nhẫn làm mãi. Cuối cùng, chiếc lưới cũng bị cắn đứt. Sư tử bước ra ngoài. Nó nhìn chú chuột nhỏ, vừa bất ngờ vừa vui mừng. Sư tử nói: "Cảm ơn cháu. Ta không nghĩ một chú chuột nhỏ như cháu lại có thể cứu được ta." Chú chuột cười và nói: "Lần trước bác đã tha cho cháu. Cháu luôn nhớ điều đó." Lúc này, sư tử mới hiểu ra một điều. Người nhỏ bé vẫn có thể làm được những việc rất ý nghĩa. Và một việc tốt mình làm cho người khác, dù nhỏ đến đâu, cũng có thể được người ta ghi nhớ. Từ hôm đó, sư tử không còn xem thường những con vật nhỏ bé trong khu rừng nữa. Còn chú chuột cũng luôn nhớ rằng mình đã may mắn gặp được một người tốt. Hai người trở thành những người bạn tốt của nhau. Các con thấy không? Đôi khi một lời giúp đỡ rất nhỏ cũng có thể làm cho người khác vui cả ngày. Khi ai đó giúp mình, chúng ta hãy nhớ nói lời cảm ơn. Và khi mình có thể giúp một người khác, hãy vui vẻ giúp họ. Bởi vì lòng tốt không phụ thuộc vào việc chúng ta lớn hay nhỏ. Chỉ cần mình thật lòng, một việc tốt nhỏ cũng có thể tạo ra một điều rất đẹp. Đến đây, câu chuyện về sư tử và chú chuột nhỏ cũng khép lại rồi. Khu rừng vẫn yên bình như mọi ngày. Sư tử lại nằm nghỉ dưới gốc cây quen thuộc, còn chú chuột nhỏ chạy tung tăng giữa những bụi cỏ. Có lẽ từ hôm ấy, cả hai đều hiểu rằng trên đời này, ai cũng có thể giúp đỡ ai đó. Và lòng biết ơn cũng bắt đầu từ những điều rất giản dị. Nhưng các con biết không? Trong cuộc sống, có những món quà đến với chúng ta mà đôi khi chính chúng ta cũng không ngờ tới. Có người nhận được một món quà và luôn biết trân trọng. Nhưng cũng có người phải trải qua một câu chuyện đặc biệt mới hiểu được giá trị của những gì mình đang có. Vậy một bác nông dân đã nhận được những món quà gì? Và những món quà ấy đã thay đổi cuộc sống của bác ra sao? Bây giờ,
Chúng ta cùng nghe câu chuyện thứ hai. Chim bồ câu và chú kiến. Câu chuyện bắt đầu vào một buổi sáng bên dòng suối. Một chú kiến nhỏ đi đến bên bờ suối để uống nước. Chú cúi xuống uống nước. Nhưng bờ suối trơn quá. Chú kiến không may bị trượt chân và rơi xuống nước. Dòng nước nhanh chóng cuốn chú đi. Chú cố gắng bơi vào bờ nhưng dòng nước cứ đẩy chú ra xa. Chú kiến bắt đầu lo lắng. Đúng lúc đó, một chú chim bồ câu đang đậu trên cành cây gần đó nhìn thấy. Bồ câu nhận ra chú kiến đang gặp nguy hiểm. Nó muốn giúp chú. Bồ câu liền ngắt một chiếc lá rồi thả xuống dòng nước, ngay gần chú kiến. Chú kiến cố gắng bám lấy chiếc lá. Chiếc lá nổi trên mặt nước và đưa chú kiến dần về phía bờ. Cuối cùng, chú kiến cũng bò được lên đất. Chú thở phào nhẹ nhõm rồi nhìn lên cành cây. Chú nói: "Cảm ơn bạn bồ câu. Bạn đã cứu mình." Bồ câu mỉm cười rồi nói: "Không có gì đâu. Bạn không sao là tốt rồi." Nói xong, bồ câu vỗ cánh bay đi. Chú kiến cũng trở về nhà. Nhưng chú luôn nhớ người bạn đã giúp mình hôm ấy. Một thời gian sau, vào một buổi sáng, chú kiến đang bò tìm thức ăn thì nhìn thấy một người thợ săn đứng gần đó. Người thợ săn đang nhìn lên một cành cây. Trên cành cây ấy có một chú chim bồ câu đang đậu. Chú kiến nhận ra ngay. Đó chính là người bạn đã cứu mình. Người thợ săn đang chuẩn bị bắt bồ câu. Chú kiến biết rằng nếu không làm gì, bồ câu sẽ gặp nguy hiểm. Chú liền bò thật nhanh về phía người thợ săn. Rồi chú cắn vào chân người ấy. Người thợ săn giật mình vì đau. Ông ta làm rơi vật đang cầm trên tay. Bồ câu nghe thấy tiếng động liền bay vút lên. Nó bay thật xa và thoát khỏi nguy hiểm. Chú kiến nhìn theo rồi vui mừng. Một lúc sau, bồ câu bay trở lại. Nó đậu xuống cành cây gần chú kiến và nói: "Cảm ơn bạn. Hôm nay bạn đã cứu mình." Chú kiến vui vẻ nói: "Lần trước bạn đã cứu mình. Mình không quên đâu." Bồ câu nhìn chú kiến rồi mỉm cười. Một chú kiến nhỏ bé và một chú chim bồ câu đã giúp đỡ nhau theo những cách rất khác nhau. Nhưng với cả hai, sự giúp đỡ ấy đều rất quý giá. Các con thấy không? Có những việc mình làm cho người khác rất nhỏ. Nhưng với người đang gặp khó khăn, việc nhỏ ấy có thể trở nên vô cùng quý giá. Khi được người khác giúp đỡ, chúng ta hãy nhớ nói lời cảm ơn. Và khi có thể giúp một người khác, hãy sẵn lòng giúp họ. Bởi vì lòng tốt khi được trao đi sẽ luôn để lại một điều tốt đẹp. Chim bồ câu và chú kiến từ đó trở thành những người bạn tốt. Cả hai đều nhớ rằng mình đã từng giúp đỡ nhau lúc khó khăn. Câu chuyện về chim bồ câu và chú kiến đến đây cũng khép lại. Nhưng trong cuộc sống, không phải lúc nào những điều tốt đẹp cũng đến từ một người đã từng giúp mình. Đôi khi, điều đáng quý lại là biết trân trọng những gì vẫn âm thầm ở bên cạnh mình mỗi ngày. Câu chuyện cuối cùng hôm nay kể về một bác nông dân và một cây táo. Một câu chuyện rất giản dị, nhưng sẽ giúp chúng ta hiểu rằng có những điều tưởng như bình thường lại có giá trị mà chúng ta chưa nhìn thấy. Ngày xưa, có một bác nông dân sống cùng gia đình trong một ngôi nhà nhỏ. Sau nhà bác có một khu vườn. Trong khu vườn ấy có một cây táo đã được trồng từ lâu. Nhưng có một điều khiến bác không vui. Cây táo ấy chẳng cho được quả nào. Mỗi ngày, bác nhìn cây rồi nghĩ: cây này lớn thế mà chẳng giúp ích được gì. Thế rồi một hôm, bác quyết định chặt cây. Bác cầm chiếc rìu đi ra vườn. Vừa nhìn thấy bác chuẩn bị chặt cây, mấy chú chim sẻ đang đậu trên cành liền bay nhảy loạn lên. Chúng vốn thường đến đây tìm chỗ nghỉ. Một vài chú châu chấu cũng sống quanh gốc cây. Với chúng, cây táo là một nơi rất quen thuộc. Nhưng bác nông dân vẫn nghĩ: cây không cho quả thì giữ lại để làm gì? Bác giơ rìu lên và chặt một nhát vào thân cây. Bỗng bác nghe thấy tiếng vo ve. Bác dừng lại và nhìn kỹ. Bên trong thân cây có một khoảng rỗng. Và trong khoảng rỗng ấy là một tổ ong. Có rất nhiều chú ong đang làm mật. Bác nông dân ngạc nhiên. Bác nhìn tổ ong rồi nhìn lại cây táo. Hóa ra bấy lâu nay, cây táo không hề vô ích như bác vẫn nghĩ.
Cây không cho bác những quả táo. Nhưng nó lại là nơi trú ngụ của chim sẻ và châu chấu. Và bên trong thân cây còn có cả một tổ ong đầy mật. Bác nông dân đặt chiếc rìu xuống. Bác không chặt cây nữa. Từ hôm đó, bác bắt đầu chăm sóc cây táo cẩn thận hơn. Bác tưới nước cho cây. Bác vun đất quanh gốc. Bác cũng để những chú chim sẻ tiếp tục đến đậu trên cành. Nhìn cây táo trong vườn, bác nông dân mỉm cười. Có những thứ ở bên cạnh mình đã lâu đến mức mình quen với sự có mặt của chúng. Vì quá quen, đôi khi mình quên mất rằng chúng cũng có giá trị. Các con cũng vậy. Một món đồ chơi cũ có thể không còn mới, nhưng đó có thể là món quà mà ai đó đã tặng mình. Một người bạn có thể không làm được những điều thật lớn, nhưng bạn ấy vẫn có thể ở bên khi mình cần. Một bữa cơm đơn giản mỗi ngày cũng là điều rất đáng quý. Vì vậy, trước khi chê một điều gì đó là không có ích, hãy thử nhìn kỹ hơn một chút. Có thể điều mà mình chưa nhận ra lại đang mang đến cho mình rất nhiều điều tốt đẹp. Và khi nhận được những điều tốt đẹp ấy, chúng ta hãy biết trân trọng. Cây táo vẫn đứng trong khu vườn nhỏ. Những chú chim sẻ vẫn bay về đậu trên cành. Những chú châu chấu vẫn nhảy quanh gốc cây. Còn bác nông dân thì không bao giờ nghĩ rằng cây táo ấy là vô ích nữa. Bác đã hiểu rằng có những giá trị không phải lúc nào cũng nhìn thấy ngay. Câu chuyện về người nông dân và cây táo đến đây là hết. 3 câu chuyện tối nay cũng khép lại. Một chú chuột nhỏ đã giúp một chú sư tử lớn. Một chú kiến nhỏ đã nhớ ơn chú chim bồ câu từng cứu mình. Và một bác nông dân đã học được cách trân trọng những điều tưởng như bình thường ở bên cạnh mình. Có lẽ trong cuộc sống, điều đáng quý nhất không phải lúc nào cũng là những thứ lớn lao. Đôi khi, đó chỉ là một người đã từng giúp mình. Một người bạn luôn ở bên mình. Hay một điều quen thuộc mà mỗi ngày chúng ta vẫn có. Biết nhớ ơn, biết trân trọng và biết giữ gìn những điều tốt đẹp ấy. Đó cũng là một cách để chúng ta trở thành những người tử tế hơn mỗi ngày. Bây giờ, câu chuyện tối nay đã hết rồi. Chúc các con có một giấc ngủ thật ngon. Ngày mai thức dậy, chúng ta lại cùng nhau học thêm một điều hay và làm thêm một việc tốt nhé.